sắc. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết ly. Kiểu dạng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó. Tài gái sắc, đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết luôn. Kiểu dạng ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về dinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em nhiều đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều già ngựa ô, anh khớp đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó thì cứ để đó có anh lo. Không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cao trầu. Mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn, đừng rầu, đừng lo, có em đây mà em hiền. Ba em không khó, anh có chi lo. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây, quên hết âu lo, ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về, về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi, em không lấy anh em làm sao. Anh là trai biết giường, em là dâu hiền ngoan. Hai ta sống bên nhau, quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương. Là em nói nghe nè, em thương anh lắm đó mình ơi. Yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à? Gặp lại là duyên, thôi mình sẽ cái phận. Bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em, ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được. Như anh nè, lấy anh không? Chào cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành. Xe hoa váy cưới, dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới nào là rượu hồng. Này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi. Cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi. Cổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộng ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sao ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì, chồng ơi tới luôn anh cứ chơi hết mình. Xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng. Ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Về là về bên anh, băng qua cánh
lòng xa chắc chứa tình em trọn một đời dành cho anh mới. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây. Mà em coi anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe này em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây. Mà em quay anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe nè em thương anh lắm đó mình ơi. Với cậu nhìn ra con cái nè. Rồi hai ông đụng ly giùm con cái, hai ông ơi, hai ông đụng ly cái dạ. Đúng rồi, hai hai dạ dạ. Dạ. Tiếp là cái rượu mời bác xui với mấy cậu. Rồi mấy gì cậu hai bên. Cái ly rượu này là ly rượu trả ơn nghĩa mấy cậu mấy rồi đặng bỏ thời gian dưới báo đưa cháu về tới bên nhà chồng nữa nha. Rồi hai từ từ hai cậu nhìn ra trước nhìn con cái. Nhìn cái ly cái gì cái. Rồi hai cậu nhìn ra trước nhìn con cái nha. Dạ đúng rồi. Vậy rồi hai cậu cũng cái nha. Nhìn ra trước nhìn con cái nha. Rồi nhìn lên là dạ đúng rồi. Rồi mình cười tươi nha. 2 3. Dạ rồi. Rồi hai cậu uống rượu lẻ đi hai cậu. Dạ. Cái gì?
rồi, dì Út dì Sáu đụng ly cái dì Út dì Sáu ơi. Dạ. Còn mình bắt xui lẻ quá, giờ kiếm cái chung nữa, có ba chung ba ba xung bạn với nhau uống một cái. Vậy thôi không, chứ không lẽ lẻ rồi. Gặp lại vô cái chung đó đi con. Dạ rồi, ba chị xui mình vô một cái. Dạ. Cái cho ba chị xui ơi. Rồi. Cao cao. Đây nha. À, cho con, cho rồi, con rồi, chụp nhìn ra, nhìn cái không có xin tấm hình cái ạ. Nhìn lên nè. Dạ, đúng rồi. Dạ rồi. Lễ cha mẹ ông bà xong mà mấy anh nè, mấy anh mấy chị của chú rể nè. Chờ đợi em bấy lâu nay để kêu anh bằng chồng, trọn đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em lắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi. Môi tôi chỉ ước mong sao để mau được giàu lên, nhờ người mai mối để gước em về môi tôi, nằm cạnh bên em để kêu em giờ ơi. Bởi quá thương em nên anh ráng sang năm mừng ăn lên anh hút em về làm dâu. Chút yêu thương thêm chút mê say, làm lòng em chắc chắn sẽ là ngất ngây. Chờ đợi em bấy lâu trong trong đời anh hứa sẽ không hai lòng. Kết thông gia hai nhà ta, tùng chinh qua gấp dâu. Bằng lòng anh sáng anh mang bưng theo cao châu. Mãi mãi không đổi thay, tình này nguyện trao em đắm say. Cưới em về sẽ không bao giờ để em khóc. Nếu như một ngày em buồn, anh sẽ làm ca bầu trời để cho em thấy không chơi dơi. Hết năm nay mà không thấy tôi mách
ba ba mang anh giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cuộc dây tơ xuyên hai đứa thương tay ra. Anh nói mai này em sẽ nôn cùng anh, hỡi khoan hô khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cuộc dây tơ xuyên hai đứa thương quán chạy. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vơi. Cứ như ngày hội bò dê heo quay gà dầm hội, 500 mâm bạn đầy mồi, đồ ăn vừa nóng vừa thổi, xe chở cả hàng đoàn theo anh về em sẽ không còn cực khổ. Nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng, pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ, người chúc đến hàng ngàn cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ, em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Đã hứa sẽ cưới rồi nha, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba ba mà ngành giờ. Tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo trông dâu, nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau. Thank you.
mùa xuân này anh sẽ cưới em một người chàng biết xa đời chưa đường sang nhà mang tiếng pháo vui yêu yêu hoa của đôi mùa gì còn trong đời mà tên sống tên và ngoài xa đã xa rồi đâu còn mùa xuân này bàn xa chắc không được mời được trên trời nay đổ buồn buồn chưa đầu nón đứng bên bờ suối nhớ mây trời rồi nên đưa tiễn sang mùa xuân đang lên bờ trời đuổi mình mùa thu còn đó mùa đông vì chưa xa anh lo gì thời gian mùa thu sẽ đến mùa đông rồi qua bóng ngày vui đến gần nhớ nhắc trời vào xuân mùa xuân này ta sẽ có đôi trong ngày vui áo em màu hồng xe bom nhìn nhau tay sang ở nhà lá có nhiều hoa ta bên nhau với cùng nhau hát ca rủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha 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 thưa má thưa ba anh muốn dắt em đi về nhà nên mối lương duyên đem trầu cao nhà anh ghé qua hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi thiệp hồng du quy thầy bối phán giờ lạnh đến rồi xong luôn anh hứa với em sẽ cố gắng chăm lo mừng ăn anh rất thương em ba mẹ em không cần lo lắng giúp giá bao năm nhưng lòng anh chẳng thấy khó khăn để thằng con anh nó chào đời sẽ không nhọc nhằn giờ chồng tình nghĩa trước sau giàu nghèo ta luôn có nhau cuộc đời cần có chi đâu chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu chẳng cần những
bạn có rất nhiều duyên. Xin chào mừng quý vị đến trung tâm tiệc cưới tổ chức long trọng tại Tư Giang. Lời nói đầu tiên với MC Thúy An xin thay lời cho danh họ nhà trai đồng hành cùng âm thanh sự kiện Duy Trường gửi đến tất cả khách quý lời mới chúc sức khỏe, lời đón tiếp nồng hậu và lời chào nồng nhiệt. Kính thưa văn viên hai họ nam thanh nữ tú, tình yêu đó đề tài muôn thuở mà không thể thời gian nào diễn tả được hai chữ tình yêu. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo anh cũng qua. Thương em chẳng ngại đường xa, đã vàng cũng biết phong ba cũng liều. Khi cái đến bay về bảo hiểm mùa xuân, đó là lúc chúng ta nhận được tấm thiệp hồng bảo tin vui. Vâng, kính thưa vị, hôm nay là ngã sức lý tưởng, ngày món tơ, bà Nguyệt sẽ sợ chồng. Bắt dầu cầu tình ô thứ cho cô dâu chúa rể bước lên lễ đài hạnh phúc. Những niềm phúc lớn lao hơn được cốt bậc làm cha, làm mẹ. Như câu ca dao có nói đến rằng, đi non biết non cao, nuôi con biết công lao mẹ thầy. Tần tảo sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm năng gầy ba che chở đời con. Những phút trang trọng trên sân lễ, MC cũng xin giới thiệu và kính mời lên sân khấu. Xin trân trọng kính mời quý ông Trần Hữu Thành, bà Lê Thị Nhung vinh danh dự là song thân phụ mẫu tuyệt vời của chú rể, một tràng tay thật lớn thật nồng nhiệt và chúc mừng. Trong cái phần sắc trọng và đình đảm, xin giới thiệu và kính mời lên sân khấu ông Trương Ngọc Sơn, bà Huỳnh Thị Thúy đến từ Tây Ninh, một tràng tay thật lớn thật nồng nhiệt để chúc mừng quý vị ơi. Biết thế nào là diễn tả hơn sông dài, hơn biển cả ngoài xa. Hôm nay cha mẹ xung vầy, anh đi làm rể em về làm dâu. Em xin trân trọng kính mời chủ hôn mình tiến lên sân khấu ạ. Cùng chung bước đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc màu tình yêu. Nhà gái hân hoan mừng sẽ quý, nhà trai hớn hở đón giao hiền. Vậy MC Thúy An cũng xin mời tất cả bách niên là hướng mắt về cổng hoa và cùng gặp gỡ cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày cưới hôm nay. Chú rể Trần Hữu Toàn, sảnh viên của dâu Trương Ngọc Thanh Tuyền, tay trong tay bước lên lễ đài hạnh phúc, một tràng tay thật lớn thật nồng nhiệt để tay tiếng báo chúc mừng quý vị cùng nhìn ngắm đó. Bàn tay vai lại kề vai, nhịp bước lên cung đàn mộng ảo, ta về xây đắp mộng tương lai. Cô dâu trong tà áo trắng trinh nguyên, bước chung bước nở một nụ cười mãn nguyện bên người bạn tình trăm năm. Chồng kia ai khéo mà tim, cho câu xanh lá cho voi thêm nồng. Bao năm mơ ước vợ chồng, hôm nay lửa ấm tình nồng trăm năm. Vâng, kính thưa vị, cây có cội mới đâm trời để lộc, nước có nguồn mới bể đậm sông sâu. Trồng cây thì muốn cây xanh, nuôi con khôn lớn yên bề thất gia. Và chúng ta giữ mắt về sân lễ, một hình ảnh, một bức tranh tuyệt vời trong ngày lễ tân hôn. Nhà trai, nhà gái cùng với tăng lang và tăng nhân nhân. Và những người thực hiện chương trình âm thanh sự kiện Duy Trường xin được cúi đầu ra mắt văn viên hay họ. Lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa bách niên danh lão, khi mỗi một lần con người chúng ta sinh ra lớn lên trong vòng tay của cha và mẹ, mức tuổi nào đó thì ai cũng đi tìm cho mình một tình yêu thật sự mỹ mãn và hạnh phúc. Anh son em cũng còn son,
ước gì ta được làm con một nhà. Anh về thương mẹ cùng cha, cha mẹ đồng ý cho ta lấy mình và suốt thời gian tìm hiểu và yêu nhau. Chú rể hổ toàn của dâu Thanh Tuyền đã làm đẹp lòng hai ba cha mẹ và hôn lễ cử hành tưng bừng tại tư gia vào lúc 4 giờ ngày 11 tháng 2 năm 2023 nhằm ngày 21 tháng Giêng năm Quý Mão. Và trong khép Thế An cũng xin thay lời với vị khách quý nơi đây kính chúc cô dâu chú rể lửa ấm tân nông trăm năm hạnh phúc. Và niềm vui của bậc làm cha làm mẹ không nói thành lời khi thấy con mình thật sự trưởng thành và thành gia lập rất là bổn phận đến trách nhiệm. Và phút trang trọng trên sân lễ, MC cũng xin mời mình cùng lắng động hướng mắt về sân khấu để cùng nghe đôi lời phát biểu chân thành đến từ đại diện bên nam chủ hôn. Xin trân trọng kính mời ông. Là cậu của cháu toàn đại diện cho gia đình cô Hai Nhung. Trước tiên là ngày hôm nay là ngày tân hôn, rồi là chúc mừng đôi tân lang tân nương được trăm năm hạnh phúc. Sao có đôi lời cảm ơn ông bà cô bác đã bỏ chút thời gian quý báu đến cùng chúc mừng cho hai cháu và cùng gia đình của hai, xin là thật cảm ơn. Nữa MC cũng xin thay lời cho gia đình họ nhà gái cũng như nhà trai cùng cô dâu chú rể cảm ơn sự diện của ông bà cô bác nội ngoại hai bên đã không ngại đường xá xa xôi đến chung vui trong buổi tiệc mừng lễ tân hôn và cầu tiếp đón chiêu đãi có đi chi sơ sót. Mong quý vị vui lòng thông cảm và bỏ qua cho. Và nhân dịp xuân mới năm 2023, MC Thúy An rất hân hạnh được thay lời cho âm thanh sự kiện ghi trường kính chúc tất cả khách quý nơi đây một mùa xuân mới sức khỏe hạnh phúc, đặc biệt là mong phát tài. Kính thưa quý vị, rượu nóng là lễ nghĩa giữa hai gia đình. Tháp trong sáng hôm nay sẽ khánh khắc tuyệt vời. Xin mời Hữu Toàn và Thanh Tuyền tay trong tay tiến là bàn qua chúc khơi rượu xăm banh, khơi nguồn hạnh phúc. Cho con. Và đi thứ hai xin mời hai em dâng đến ba mẹ đại diện nhà gái. Hôm nay xuất giá du quy phẩm con là gái phải đi lấy chồng. Rủ hồng con chúc phúc mẹ cha vì con ba mẹ trong nhà như sông Đà chiều nặng ngoài xa. Giảng đồ bài thơ cảm tạ cũng không bằng lòng yêu mẹ kính cha. Cảm ơn nhà, cảm ơn hoa, cảm ơn ba mẹ sinh con ra đời và cảm ơn đất, cảm ơn trời, cảm ơn ba mẹ sống đời bên con. Dạ bây giờ em sẽ mời ông nhà trai nè, nhà gái tiến lên một bước ạ. Dạ ông nhà trai, nhà gái mình tiến lên một bước. Dạ đối diện chạm ly cùng nhau, em xin mời hai bà xui mình luôn ạ. Vậy em sẽ mời tất cả các vị khách quý hai rót đầy nước ngọt bia một lần nữa, hòa đồng một cái đại hỷ hôm nay. Chúc mừng nhà trai nhà gái từ
chồng ngàn năm tác chặt mối tình thông gia, chung nhau ly rượu chén trà, chúc cho đôi bạn mặn mà trăm năm. Không ra ngồi xuống nhậu rồi. Dạ rồi xong nữa không xui ơi, giờ xuống nhậu được rồi. Dạ em hai bà mình tiến lên một bước rồi bắt tay nhau rồi mình chụp bức hình nè. Dạ rồi, dạ được. Rượu là biểu tượng của sự ái ân nồng cháy, rượu đánh dấu những khát khao yêu nhau cỡ thuở nào nay đã trở thành hiện thực. Giây phút mặn nồng này hai em mới cầm ly tay phải nè, tay đang tay chuẩn bị uống ly rượu do bôi hợp cận. Quý vị ơi, chúng ta hãy rót đầy nước ngọt bia một lần nữa để chúc mừng cho ly rượu do bôi hợp cận nhau vậy ơi. Nữa nữa anh ơi, vô nữa. Bây giờ em xin đếm à. 3, 2, 1, chúc mừng. Em như một chén rượu đầu, anh chưa nhấp cạn mà lòng đã say. Nếu em là chén rượu phay, anh xin uống cạn để say suốt đời. Say mê rượu ngày mai sẽ tỉnh, say mê tình say mãi vẫn còn say. Ngoài hương vị nồng nàn của trăm banh, giây phút ngọt ngào này mình hãy cầm tay các chiếc bánh mừng ngày hạnh phúc thành thân. Chúng ta càng thêm vui tươi và long trọng hơn. Mỹ Thuận chưa mơ đã thắm, biết Sài Gòn.
Gòn chưa nhóc đã xây tình yêu mật ngọt hôm nay. Chúc mừng trăm năm hạnh phúc. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thật vui. Con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi rất tưng bừng, bên đàn trai và bên đàn gái, ôi thiệt là quá xa đông vui. Bà con ơi ra đây mà xem đám cưới chúng tôi đông quá trời, đây cô dâu còn kia chú rể, hai họ cùng chúc mừng nâng ly. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến nước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Đám cưới chú rể thật hiền lành, không ai bằng được ông xã tôi, đầy những vàng trao chàng đến ước, mong ngày mai con đàn trâu đông vui thiệt vui. Đám cưới cô dâu thật là đẹp, xinh như hoa là bà xã tôi, đầy những vàng trao nàng đến ước, nguyện cầu ta hạnh phúc bên lâu. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
xem hoa đăng bao cô nàng vừa dân xa. Với bao bao xanh nhã hồn ta, tình em tôi vào đường buồn. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
hạnh phúc ngày mai chuyên đường dài, nếu thương thật lòng thì đâu ngại chia sẻ